Hôm nay là thứ ý không được, mình không nên nói ra. Mình nói ra nó sẽ mắc hay. Mình sẽ để im và không nói gì vào ngày này. Dễ gì có cuộc gọi nào, dễ gì có cuộc gọi nhỡ nào, một tin nhắn nào, một cái lời hú hí nào. Chắc không có. Mấy đứa bạn mình giờ này nó dạo hết trơn rồi, đâu có chơi mình nữa đâu. Mình biết mà, nó dạo hết trơn rồi. Con ta giờ này nhậu bia Heineken với cua biển đâu không rồi. Đâu có thèm nhậu cái mồi cốc ổi như mình ngày xưa đâu. Con ta là quý tộc mà. Dễ gì có cuộc gọi nào. Con ta giờ này giàu, đi chơi dân giàu không ai đâu mẹ.